Năm 2016, trong một cuộc phỏng vấn trên đài BBC, giáo sư Stephen Hawking là nhà vật lý lỗi lạc, ông là người có công lớn trong việc giải mã bí ẩn vũ trụ. Ông đã cảnh báo rằng AI, trí tuệ nhân tạo, có thể là sự kiện tồi tệ nhất trong lịch sử văn minh nhân loại. Ông cho rằng trong tương lai, AI có tiềm năng vượt hơn hẳn con người khi nó có thể tự thiết kế bản thân, tự phát triển bản thân, nó tự tiến hóa nhanh chóng bằng năng lực máy móc vượt trội của nó, trong khi con người phải tiến hóa bằng những lựa chọn sinh học, phải trải qua rất nhiều năm không thể theo kịp tiến trình này. Could spell the end of the human race. Once humans develop artificial intelligence, it would take off on its own and redesign itself at an ever-increasing rate. Humans, who are limited by slow biological evolution, couldn't compete. Sau đó một năm 2017, tại một hội nghị ở Lisbon, Bồ Đào Nha, Elon Musk, tỷ phú công nghệ, đã cảnh báo rằng AI có thể nguy hiểm hơn cả vũ khí hạt nhân và kêu gọi sử dụng AI có trách nhiệm và cấm kết hợp AI với các loại vũ khí. I think AI is one of the biggest threats. Elon Musk cho rằng con người vượt mặt mọi thứ và làm chủ thế giới này vì chúng ta thông minh hơn mọi giống loài khác. Nhưng bây giờ đây, lần đầu tiên trong lịch sử thế giới, có thứ thông minh hơn chúng ta, thông minh hơn con người, nó thông minh hơn chính người chủ tạo ra nó. Và lần đầu tiên chúng ta đối mặt với một thứ như vậy. Chưa bao giờ trong lịch sử hàng triệu năm qua khi mà con người bắt đầu hành trình chinh phục thế giới. Còn gần đây nhất, năm 2023, giáo sư Geoffrey Hinton là bố già AI, là nhà khoa học tiên phong trong lĩnh vực học sâu Deep Learning. Ông đã rời bỏ Google để nói về việc các công ty công nghệ đang chạy đua phát triển AI, khiến cho nó có khả năng vượt ngoài tầm kiểm soát. Và chính trong năm 2024 này, như giáo sư Geoffrey Hinton đã đề cập, các hình ảnh, video và thông tin giả do AI tạo ra bắt đầu có nguy cơ vượt ngoài tầm kiểm soát. Còn trong tương lai gần, ông cho rằng AI bắt đầu có thể tự viết code, tự phát triển chính bản thân nó và các con robot sát thủ sẽ ra đời. AI có thể tiến triển theo cách vượt xa những cái sự tưởng tượng hoang đường nhất của chúng ta và nó sẽ thay đổi đáng kể cuộc sống hàng ngày của chúng ta nhanh hơn chúng ta nghĩ. Video này sẽ khám phá 7 giai đoạn của trí tuệ nhân tạo từ thấp nhất đến cao nhất. Hãy nhớ đăng ký kênh và like video này trước khi xem tiếp nhé. Đẳng cấp 1 là AI phản ứng Reactive Machine. Hệ thống AI phản ứng lần đầu tiên được phát triển trong những năm 1960. Loại AI này chỉ phản ứng với các cái kích thích hiện tại, những cái câu lệnh hiện tại, nó không có khả năng ghi nhớ hay là dự đoán và khả năng học tập của nó thì rất là ít. Những cái ứng dụng phổ biến nhất như là chơi game, hệ thống chơi cờ vua, cờ caro, hay là có thể chẩn đoán y tế, hỗ trợ chẩn đoán bệnh dựa trên các triệu chứng của bệnh nhân, hay là điều khiển tự động như là điều khiển robot, máy móc trong nhà máy một cách đơn giản. Đôi khi loại AI này được gọi là hệ thống dựa trên kiến thức, nó hoạt động mà không cần dựa vào trực giác, không cần dựa vào học hỏi, mà dựa vào những cái quy tắc, những nguyên tắc, những câu lệnh được xác định từ trước. Nên là nó không có khả năng thích nghi. Ví dụ như là thiết bị đồng hồ báo thức hay là bộ điều chỉnh nhiệt độ dựa trên những nguyên tắc là những cái ví dụ AI này. Vào 7 giờ sáng, một chiếc đồng hồ báo thức tự động phát ra âm thanh dựa vào nguyên tắc đặt giờ trước đó. Nếu nhiệt độ trong phòng tăng lên 24 độ C thì bộ điều chỉnh nhiệt độ sẽ tự động bật máy điều hòa dựa vào cảm biến nhiệt độ kết nối với điều khiển điều hòa. Hay là lò vi sóng, đài trên ô tô, những các loại chatbot đơn giản cũng sử dụng trí tuệ nhân tạo dựa trên quy tắc này. Loại này chúng ta thấy rất nhiều trong đời sống hàng ngày rồi. Đến đẳng cấp 2 là AI dựa trên bối cảnh, hay còn gọi là AI có trí nhớ giới hạn, Limited Memory đấy. Thì cái hệ thống trí tuệ nhân tạo dựa trên bối cảnh ấy thì nó không chỉ xử lý các đầu vào ngay lập tức, vì nó còn tính đến môi trường xung quanh, tính đến hành vi của người dùng, tính đến dữ liệu lịch sử để đưa ra quyết định tốt nhất. Thời điểm ra đời của nó được phát triển bắt đầu từ những năm 1970 cho tới tận ngày nay. Ví dụ như là hệ thống nhận dạng giọng nói, hệ thống dịch máy, hệ thống dự đoán thời tiết dựa trên dữ liệu. Đặc biệt cái hệ thống mà chúng ta rất quen thuộc là hệ thống đề xuất sản phẩm dựa trên lịch sử mua hàng và hành vi duyệt web của người dùng. Ví dụ các bạn mua hàng trên Shopee, trên Tiki, trên Lazada, khi các bạn mua một quả chuối rồi thì ngay lập tức các cái trang thương mại điện tử nó dựa vào lịch sử của bạn, nó dựa vào hành vi của bạn, bảo là ông này thích ăn chuối, thế thì mình gợi ý cho ông ăn táo, ăn cam, ăn các loại quả tương tự. Hoặc là nếu bạn mua chuối, họ sẽ gợi ý về combo chuối, những cái loại sản phẩm liên quan đến sản phẩm đó. Đây là những cái thứ mà trang web tìm kiếm, nền tảng mạng xã hội, Google, Facebook, Shopee gia tăng khả năng mua hàng và thu hút người dùng. Thì AI dựa trên bối cảnh này, nó sẽ ghi nhớ một số thông tin về quá khứ của bạn, thông tin mới nhất về hoàn cảnh của chúng ta xung quanh để đưa ra quyết định. Và nó có phần nào có khả năng dự đoán hành vi của chúng ta trong tương lai, và khả năng học tập của nó thì tốt hơn AI phản ứng. Tuy nhiên thì nó cũng hạn chế trong việc xử lý những thông tin phức tạp, và nó thích ứng trong môi trường mới thì ít hơn. Với những AI dựa trên bối cảnh, khi chúng ta hỏi về công thức làm bánh nướng thì nó sẽ gợi ý một cái cửa hàng gần đó để mua nguyên liệu dựa vào Google Maps, dựa vào thông tin và quãng đường đi. Và cái ví dụ phổ biến nhất của loại AI này chính là hệ thống giữ chân trên các trang web thương mại điện tử, trang web tin tức mạng xã hội mà chúng ta đã rất quen thuộc.
Hệ thống này lưu giữ thông tin của chúng ta, nó lưu trữ lịch sử duyệt web, lưu trữ lịch sử mua hàng, lưu trữ những mặt hàng mà chúng ta đã xem, chúng ta đã nhìn, và nó gợi ý các mua sắm cá nhân của chúng ta. Chúng ta không cần mua hàng, chúng ta chỉ nhìn một cái video nào lâu hơn, chúng ta xem một video nào lâu hơn, chúng ta không like, chúng ta không đặt tương tác, nhưng mà chúng ta nhìn vào một cô gái nào đó hot girl ở trên màn hình lâu hơn, thì ngay lập tức hệ thống của Facebook hay là hệ thống của cái trang web như là Instagram, TikTok, họ đã biết là chúng ta thích và quan tâm đến điều đó, và nó sẽ gợi ý rất nhiều những cái video tương tự đến để chúng ta xem hơn, để chúng ta có được điều mình thích, điều chúng ta thầm kín thích, mà chúng ta không cần phải nói ra với cái máy rằng chúng ta thích cô gái này. Và chính vì vậy nó đang rất là phát triển, khiến cho các nền tảng mạng xã hội càng lúc càng mạnh mẽ hơn. Chính cái điều này nó tạo ra một cái lợi thế cạnh tranh cực kỳ lớn cho các cái nền tảng mạng xã hội và trang web hiện tại. Bởi vì khi trang web đó có nhiều thông tin của bạn thì họ sẽ càng hiểu bạn hơn, và họ sẽ càng mang lại cho bạn những cái giá trị, những cái thông tin phù hợp, những cái sản phẩm để khiến cho bạn thích, bạn ở lại với họ hơn. Thay vì bạn đến một trang web mới, bạn chưa có làm cái gì cả thì người ta không biết bạn thích cái gì, và khi bạn không thấy có nhiều giá trị trên trang web mới đó thì bạn sẽ quay trở lại trang web cũ. Và chính vì vậy thì những cái trang web cũ hiện tại có càng nhiều thông tin người dùng thì sẽ càng có được AI mạnh hơn, AI thông minh hơn, và càng lúc càng có nhiều người dùng hơn. Nó gọi là vòng lặp về người dùng, vòng lặp về dữ liệu trong kinh doanh. Cái loại này cũng rất phổ biến, bây giờ chúng ta thấy rất nhiều rồi. Cái đẳng cấp thứ ba là AI chuyên môn trong từng lĩnh vực, hay còn gọi là AI hẹp, ANI. Khái niệm AI hẹp thì cũng xuất hiện từ lâu rồi, từ năm 1950 đến giờ. Nhưng mà khoảng 30 năm gần đây thì nó mới được ứng dụng nhiều trong cuộc sống. Đặc điểm của nó là chỉ tập trung vào một số lĩnh vực rất cụ thể, có khả năng học tập và giải quyết vấn đề trong lĩnh vực đó tốt hơn hẳn AI phản ứng và AI dựa trên bối cảnh là các loại trên, và rất chính xác trong lĩnh vực chuyên môn. Ví dụ như là các trợ lý ảo Siri của Apple, Google Assistant hay là Alexa là những cái loại AI về trí tuệ nhân tạo hẹp trong lĩnh vực là giúp con người chúng ta dễ dàng sử dụng các giải pháp công nghệ và tìm kiếm thông tin. Trong thế giới của trò chơi thì AlphaGo của DeepMind chính là cái AI đã đánh bại các kỳ thủ cờ vây, là một ví dụ rất nổi bật về cách chinh phục những trò chơi phức tạp đòi chiến lược và trực giác rất cao. Trước đó thì cờ vây là một trò chơi cờ cổ xưa, được biết đến với số lượng nước đi cực kỳ lớn và chiến lược sâu đa dạng, là một thách thức vô cùng khó khăn cho trí tuệ nhân tạo. Thế nhưng AlphaGo không chỉ học được cách chơi mà nó còn đánh bại được tất cả các nhà vô địch thế giới. Hiện nay thì trí tuệ nhân tạo trong phạm vi hẹp có thể cung cấp dịch thuật thông qua thời gian thực rất là nhanh chóng, và sẽ phát triển rất nhanh để chúng ta không còn phải học ngoại ngữ đi khi sang nước ngoài nữa. Ví dụ chúng ta có thể đeo tai nghe của Google vào, đeo tai nghe của Apple vào, và khi người bên cạnh nói tiếng Anh, chúng ta chỉ hiểu tiếng Việt, chúng ta nói tiếng Việt, họ nói tiếng Anh, nhưng mà ngay lập tức Siri sẽ dịch một cách trực tiếp theo thời gian thực để chúng ta nghe được họ nói gì bằng tiếng Việt, còn họ nghe được chúng ta nói gì bằng tiếng Anh, và họ cũng sử dụng Siri, chúng ta sử dụng Siri, và ngay lập tức hiểu nhau. Hoặc là họ dùng Alexa, chúng ta dùng Siri, họ dùng Google Assistant, chúng ta dùng Siri, nhưng những AI đó có thể nói chuyện với nhau và giúp chúng ta thông hiểu được. Và đây là một điều cực kỳ tuyệt vời, giúp chúng ta đi chơi những quốc gia lạ, những ngôn ngữ lạ mà chúng ta chưa học nhưng mà cảm thấy vô cùng tự tin. Hay là hệ thống chẩn đoán y tế của IBM, chính là hệ thống Watson, sử dụng trong lĩnh vực y tế, thì nó thể hiện khả năng của nó rất lớn trong lĩnh vực phân tích dữ liệu lớn để hỗ trợ các chuyên gia y tế. Và một ví dụ nổi tiếng nữa là hệ thống nhận dạng khuôn mặt, là hệ thống xác định danh tính người qua hình ảnh khuôn mặt. Như ở Trung Quốc và một số nước khác thì các camera giám sát này kết hợp với AI, nó phân tích hàng tỷ bức ảnh và video trong mỗi giây. Nó cho chính phủ biết được bạn đang ở đâu, đang làm gì, ai đang tham gia di chuyển trên đường. Tương tự như vậy, trong thế giới tài chính, thế giới đầu tư của chúng ta thì trí tuệ nhân tạo phạm vi hẹp, AI hẹp có thể theo dõi thị trường chứng khoán trong thời gian thực, đọc cực kỳ nhiều thông tin, phân tích cực kỳ nhiều các loại mẫu giao dịch và dự báo diễn biến cổ phiếu với độ chính xác tương đối cao, vượt qua những nhà giao dịch. Những hệ thống trí tuệ nhân tạo như vậy không chỉ đơn thuần là tính toán số liệu. Cách đây khoảng 10 mấy năm rồi mình có làm một cái hệ thống như vậy, nhưng hồi đó không có AI và chỉ dùng số liệu không, chỉ dùng những cái mẫu do chính bản thân chúng ta tạo ra thì rất là giới hạn. Nhưng bây giờ AI nó có thể tự phát hiện ra những cái mẫu phù hợp, tự phát hiện ra những cái mẫu trong hàng tỷ các loại thông tin khác nhau, và dùng các thuật toán phức tạp được tinh chỉnh thông qua hàng ngàn bộ dữ liệu khác nhau, và nó sẽ đưa ra những cái dự báo trong ngắn hạn để trading tốt hơn. Đấy là trong lĩnh vực của chúng ta đấy, và mình nghĩ rằng sắp tới sẽ có những tỷ phú chứng khoán là một trong những nhà giao dịch được hỗ trợ bởi AI. Thế còn trong cái việc mà đầu tư giá trị, đầu tư dài hạn, phân tích công ty, đánh giá doanh nghiệp thì chúng ta vẫn đang có lợi thế hơn. Nhưng mà trong tương lai gần, khi mà máy tính đang học càng lúc càng nhanh, hệ thống đọc được nhiều dữ liệu hơn, nắm nhiều thông tin hơn, và khả năng nó sẽ vượt qua khả năng của chúng ta trong cái khả năng trading ngắn hạn, tức là mua bán long short hàng ngày. Và để chuẩn bị cho điều đó thì team đầu tư của Cú cũng đang phải nghiên cứu lĩnh vực này để ứng dụng AI trong việc hỗ trợ ta quyết định, thu thập và sàng lọc thông tin, đưa ra tín hiệu để giúp mình giao dịch hiệu quả hơn. Thì phương pháp phổ biến của mình đang làm là dùng 80% nguyên tắc và công cụ có sẵn, rồi đưa vào kiến thức, đưa vào dữ liệu của chứng khoán Việt Nam, và dạy AI học dần, dạy nó như một đứa trẻ, dạy dần dần trong tương lai. Khi mà nó học được càng nhiều kỹ năng, càng nhiều kiến thức của mình, của thị trường, cộng với khả năng đọc hiểu dữ liệu lớn thì nó sẽ giỏi hơn mình. Tại sao mình làm điều đó? Để mình muốn duy trì cái hiệu quả đầu tư trong dài hạn khoảng 20% một năm.
Nó sẽ dần dần giỏi hơn mình trong tương lai, giúp đỡ mình rất nhiều trong việc đầu tư, trong việc trading để có hiệu quả cao. Để duy trì được cái hiệu quả đầu tư trong dài hạn khoảng 20% một năm là một điều vô cùng khó. Ai cũng có thể ăn được, có lời được khi mà thị trường uptrend, thị trường tăng giá. Nhưng mà quản trị danh mục và vốn làm sao để không bị những cái thua lỗ lớn, không bị những khoản lỗ lớn khi mà thị trường xấu là một điều mà rất ít người làm được. Đấy là lý do mà bác sĩ Lan, một bác sĩ chuyên khoa, đã rút ra sau khi đầu tư hơn 2 năm vào thị trường chứng khoán, đã học các khóa học hết rồi, đã theo các loại room thím hàng rồi mà vẫn lỗ, vì không có đủ thời gian để giao dịch như một người đầu tư chuyên nghiệp. Và bạn Lan đã lựa chọn giao cái việc đầu tư tích sản, tăng thu nhập thụ động của mình cho đội ngũ chuyên nghiệp của S-Stock của Cú. Lan nói, em muốn dành thời gian nhiều hơn cho công việc bác sĩ, cho việc chữa trị cho bệnh nhân mà em yêu thích. Em muốn thu nhập của em ở bệnh viện tăng, kiến thức của em tăng, còn việc đầu tư em giao team của anh Cú cho yên tâm. Và với thành tích thuộc top thị trường, lợi nhuận trung bình 20% trong nhiều năm, thì Lan có kết quả rất là tốt. Nếu bạn nào quan tâm có thể nhắn cho Cú theo số điện thoại này hoặc inbox cho Cú nha. Ok, quay lại đẳng cấp 4, AI tạo sinh là một cái thứ đang nổi đinh nổi đám trong 2 năm vừa qua. AI tạo sinh tập trung vào cái việc tạo ra dữ liệu mới như là câu trả lời mới, câu chuyện, bài thơ mới, những cái video mới, hình ảnh mới, dựa trên việc học và tổng hợp từ hàng tỷ các loại dữ liệu trên Internet. Nó sử dụng các kỹ thuật như là học máy và mạng thần kinh nhân tạo để học từ các mẫu dữ liệu này. Hiện nay các AI loại này chính là ChatGPT của OpenAI, rồi Gemini của Google, rồi những hệ thống tạo ra ảnh như là Midjourney, DALL-E, Stable Diffusion. Nó học và trộn lẫn hàng tỷ bức ảnh khác nhau để tạo ra một bức ảnh mới. Ví dụ, bạn có thể bảo nó tạo ra một cô gái mặc đồ áo tắm nhưng mà đi lại trên sao Hỏa một cách rất là tự nhiên và đẹp. Hay là bạn bảo nó viết những cái bài thơ, sáng tác truyện thông qua ChatGPT. Hay bạn bảo AI sáng tác nhạc thông qua hệ thống MuseNet. Hay là hệ thống tạo video deepfake của bất kỳ người nổi tiếng nào. Of the past would recur because just the physics of how it's built. This is deepfake example of what is possible with powerful computer and editing. Lợi ích của nó là giúp cho con người sáng tạo những điều mới mẻ. Nó tăng hiệu quả trong nhiều lĩnh vực và tăng khả năng tiếp cận thông tin cho mọi người. Nhưng nó tạo ra những cái vấn đề mà giáo sư Geoffrey Hinton đã nói ở trên, là vấn đề đạo đức trong việc sử dụng AI để tạo ra thông tin giả, video giả và tạo ra cực kỳ nhanh, cực kỳ nhiều và có thể làm sai lệch ý chí, sai lệch thông tin của chúng ta, sai lệch cái cách nhìn nhận của chúng ta về thế giới. Đó là nguy cơ về lạm dụng và kiểm soát nó. Đẳng cấp thứ 5 là AI lý luận. Loại trí tuệ này thì có thể mô phỏng quá trình tư duy phức tạp mà con người đang sử dụng hàng ngày. Nó không chỉ xử lý dữ liệu, nó còn phân tích dữ liệu, kết nối các cái mẫu và nhận diện những cái điểm bất thường và đưa ra kết luận logic. Nó đang cùng phát triển với cả AI tạo sinh ở trên. Giống như chúng ta đưa cho AI một câu đố và nó phát hiện ra những cách tốt nhất để ghép các mảnh lại với nhau và làm sáng tỏ những lối đi không rõ ràng. Trong khi bộ não chúng ta chỉ có thể xử lý một cái dạng dữ liệu hữu hạn. Ví dụ chúng ta đọc một trang sách chúng ta mất 1 phút, nhưng AI có thể đọc 1 triệu trang sách chỉ trong 1 phút và tổng hợp tất cả những thứ như vậy với nhau. Thì ChatGPT của OpenAI hay là Gemini của Google hiện nay đang bổ sung các công nghệ của AI lý luận vào. Những cái mô hình ngôn ngữ lớn này được huấn luyện từ hàng triệu văn bản trên Internet và các cái phiên bản tiên tiến như vậy, và AI tạo sinh khi mà ứng dụng AI lý luận vào thì có khả năng là vượt qua khả năng lý luận của chúng ta và hoạt động nhanh hơn chúng ta gấp nhiều lần. Ví dụ như bây giờ AI đang có thể bắt đầu tự code ra những phần mềm thay thế cho các kỹ sư, hay là xe tự hành là một ví dụ khác về AI lý luận. Nó tự đưa ra quyết định rằng có nên rẽ phải, nên rẽ trái, nên tránh cái ô tô này, nên tránh em bé kia để đưa ra quyết định tốt nhất. Thì AI lý luận và AI tạo sinh là những cái thứ mà loài người đang phát triển, và sắp tới trong tương lai nó sẽ lên đến đẳng cấp 6, đó là trí tuệ nhân tạo tổng quát AGI. Đây thường được coi là đích đến cuối cùng của quá trình phát triển AI mà con người có vai trò quan trọng trong đó. Bởi vì khi AGI ra đời, khi mà trí tuệ nhân tạo tổng quát ra đời thì nó có thể tự làm bất kỳ nhiệm vụ nào mà con người có thể làm, và nó không cần chúng ta can thiệp vào nữa. Nó không cần sự giúp đỡ của chúng ta trong việc tự phát triển bản thân nó, mà nó sẽ tự viết code, nó tự phát triển và nó tự thiết kế làm sao cho hiệu quả nhất. Với mức độ linh hoạt ghê gớm như thế thì có nghĩa là bạn có thể dạy cho nó gần như mọi thứ, giống như bạn dạy cho một người trưởng thành, ngoại trừ một việc là nó học nhanh hơn chúng ta hàng triệu lần. Khi đó chúng ta không thể kiểm soát và không thể đảo ngược quá trình tiến hóa của AI nữa. Và người ta hay gọi nó chính là điểm singularity, là một điểm bùng phát, một thế giới mới hoàn toàn và chúng ta chưa từng biết gì về nó. Có rất nhiều thứ tiềm năng có thể mở ra. Những cái thứ mà chúng ta con người mất hàng triệu năm để tiến hóa, AI có thể sẽ chỉ làm trong vài năm và vượt xa với những điều gì mà chúng ta nghĩ. Với sự xuất hiện của AGI thì cuộc sống hàng ngày sẽ rất thay đổi. Ví dụ như là bạn mở mắt ra, một trợ lý ảo không chỉ báo cáo thời tiết đâu, nó sẽ phát nhạc cho bạn du dương để bạn dậy sớm. Nó hiểu tâm trạng của bạn sáng nay đang vui hay là buồn. Nó giúp bạn lên kế hoạch cho ngày của bạn, đưa ra gợi ý cho bài phân tích, báo cáo cho sếp, hay thậm chí hỗ trợ trong việc nấu nướng cho bạn, giao robot ở dưới bếp và chỉ ở robot đó những công thức nấu ăn. Hay những cái giao diện trong tương lai khi mà chúng ta có thể kết hợp bộ não với máy đến mức độ chín muồi thì con người có thể kết hợp với những loại trí tuệ nhân tạo này
và giao tiếp với chúng trong thời gian thực bằng suy nghĩ của chúng ta. Và chúng ta có thể tăng cường bộ não, tăng cường khả năng của cơ thể bằng cách sử dụng AI, AGI trong bộ não. Và thậm chí chúng ta có thể nhận được sự hướng dẫn từ các AGI này dưới dạng suy nghĩ, dưới dạng cảm giác, dưới dạng văn bản và hình ảnh mà chỉ chúng ta mới biết được. Và nếu chúng ta trang bị cho AGI một cái thân hình robot giống như Terminator hay là những cái robot trong tương lai thì khả năng có thể là rất là phi thường. Lúc đó AI có thể giúp chúng ta vượt qua các cái địa hình khó khăn hiểm trở, hỗ trợ trong việc cứu hộ, thực hiện giúp chúng ta những ca phẫu thuật hay thậm chí tham gia vào việc nghệ thuật bằng cách là vẽ tranh, điêu khắc. Và các nhà khoa học thì đang dự báo rằng AGI có thể xuất hiện trong vài chục năm tới. Dự báo lạc quan nhất có thể là năm 2045, tức là 21 năm nữa kể từ bây giờ. Đẳng cấp thứ 7 là trí tuệ nhân tạo siêu thông minh. Thì ngay sau khi cái sự xuất hiện của trí tuệ nhân tạo AGI là trí tuệ nhân tạo tổng quát thì vài trăm năm sau, cái AGI này nó tự cải thiện, nó tự tiến hóa, nó thích nghi mà nó không cần con người can thiệp nữa và nó sẽ trở thành siêu trí tuệ nhân tạo là Super AGI. Lúc đó những cái loại công nghệ siêu tưởng như bây giờ, ví dụ như là máy tính lượng tử, những thứ mà chúng ta đang nghiên cứu sẽ được AGI hoàn thiện và trở nên phổ biến. Những công nghệ cao cấp khác như là lò phản ứng nhiệt hạch, những công nghệ vũ trụ như là quả cầu Dyson để bao phủ mặt trời và dùng toàn bộ năng lượng của mặt trời. Hãy hình dung hiện nay rằng trái đất chỉ nhận được 0,00005% năng lượng của mặt trời và con người đang chỉ sử dụng được 2% tổng số năng lượng mà mặt trời chiếu xuống trái đất. Thì đến khi mà siêu trí tuệ nhân tạo thông minh bắt đầu ra đời thì nó có khả năng làm việc đó, có khả năng sử dụng toàn bộ cái năng lượng mặt trời đó. Và lúc đó thì nó sẽ biến thành những thực thể siêu thông minh mà chúng ta không thể hiểu được. Nó có thể có cái trí thông minh vượt trội với cả cái nhận thức của chúng ta đang từng tồn tại và nó sẽ giải quyết những vấn đề mà chúng ta không thể giải quyết nổi, ví dụ như là đói nghèo. Ông Ray Kurzweil là một nhà tương lai học, một nhà phát minh và nhà khoa học máy tính người Mỹ. Ông rất nổi tiếng với những dự đoán về tương lai của công nghệ. Ông chính là người đưa ra dự báo về trí thông minh nhân tạo tổng quát sẽ hình thành vào năm 2045 và ông cho rằng vào cuối thế kỷ 21 này, trong khoảng hơn 70 năm nữa thì những cái trí tuệ nhân tạo này có thể thông minh hơn hàng nghìn tỷ lần so với tất cả mọi con người. Và với trí thông minh như vậy thì tốc độ đổi mới sẽ khủng khiếp và không ai tưởng tượng nổi. Giống như chúng ta đang nén tiến bộ của công nghệ của 20.000 năm vào một thế kỷ duy nhất. Và đó là tiềm năng mà Ray ấn tượng. Và khả năng hình thành của trí tuệ nhân tạo đó nó sẽ hình thành những cái cấu trúc mới cả của về chính phủ, của thế giới và tự động hóa vượt xa với những gì chúng ta đang có hiện nay. Thậm chí một trí tuệ nhân tạo siêu thông minh một ngày nào đó sẽ dùng thuật toán lượng tử để mô phỏng ý thức của con người. Và khi đó thì trí tuệ nhân tạo này có khả năng tự nhận thức bản thân, nhận thức về sự tồn tại của chính nó và mối quan hệ của nó với thế giới bên ngoài. Và trí tuệ nhân tạo đó có thể có cảm xúc hay là giác quan đầy đủ và vượt xa những gì mà chúng ta đang trải qua. Và nó trở thành một sinh vật tự tiến hóa và nó sẽ nhìn nhận loài người như một loại sinh vật khác và nó lựa chọn theo hướng tiến hóa theo cách mà chúng ta cũng không thể hiểu và không thể kiểm soát được. Hay là một trí tuệ nhân tạo vượt trội có thể tiềm ẩn tạo ra hình thức sống mới, có thể là sinh vật sống hữu cơ hay là những sinh vật sống được tạo từ các nanobot, tức là những cái tế bào mạch máu, những cái phân tử, nguyên tử trong cơ thể chúng ta được thay bằng những con robot nhỏ tí xíu. Và trí tuệ nhân tạo này nó có thể mang các cái nanobot này, những con robot tí hon này đi khắp trái đất và nó có thể tiến hành kiểm soát, sửa chữa hệ sinh thái của chúng ta và biến hành tinh của chúng ta theo cách tốt nhất cho nó và tốt nhất cho cả chúng ta nữa nếu chúng ta kiểm soát nó từ bây giờ. Và sau khi cải thiện trái đất, sau khi sử dụng được năng lượng của hệ mặt trời thì các siêu trí tuệ nhân tạo này có thể tiếp tục tiến xa hơn bằng cách chinh phục các hệ sao, các dải ngân hà cùng với con người. Và nó có khả năng để giải quyết những cái bí ẩn vũ trụ, từ mục đích của lỗ đen đến bản chất của vật chất năng lượng tối, hay là hiểu những cái chiều không gian mà chúng ta đang nghĩ trong khoa học viễn tưởng, hoặc cho chúng ta khai thác những chiều không gian mới và tận dụng chúng để du lịch và du hành vượt thời gian, vượt ánh sáng. Nói đến những cái điều này có vẻ như là hơi bị điên và hơi bị viễn tưởng, thế nhưng mà nó là một cái khoa học về tương lai. Thì để phân biệt cái sự khác biệt này, bạn hãy tưởng tượng một cái ví dụ về xã hội của loài kiến trong tổ kiến. Với kiến thì chúng tổ chức rất là chặt chẽ và phân chia thành nhiều tầng lớp khác nhau. Kiến chúa là con kiến duy nhất trong tổ có khả năng sinh sản. Nó đẻ trứng để duy trì số lượng kiến trong tổ. Nó được bảo vệ và chăm sóc bởi kiến thợ. Kiến thợ thì chịu trách nhiệm kiếm ăn, xây dựng tổ, bảo vệ tổ. Kiến lính thì bảo vệ tổ khỏi kẻ thù để tấn công và tiêu diệt côn trùng khác. Kiến đực thì chỉ xuất hiện vào mùa sinh sản và chịu trách nhiệm là giao phối với kiến chúa. Kiến non thì là ấu trùng của kiến, kiến cánh là con kiến trưởng thành và có cánh. Và tổ chức xã hội của kiến là một ví dụ rất thành công trong tự nhiên. Nó đã tồn tại hơn 100 triệu năm qua và nhân rộng thành 12.000 giống loài trên toàn trái đất. Tuy vậy thì loài kiến không thể hiểu được một thành phố của con người. Xã hội của loài người vận hành ra sao? Đường phố để làm gì? Siêu thị, tòa án, công viên, gia đình để làm gì? Với kiến thì con người chúng ta là những vị thần quyền năng tối thượng. Kiến nghĩ về con người ra sao thì con người cũng sẽ về siêu trí tuệ nhân tạo như thế. Chúng ta sẽ không thể hiểu được bởi vì trí thông minh của chúng ta hiện tại lúc đó đang kém hơn chúng rất là nhiều. Trừ khi chúng ta tiến hóa cùng AI
và chúng ta sát nhập những công nghệ đó vào cơ thể sinh học của chúng ta để có những sức mạnh về sự tiến hóa, học hỏi và nhân bản đó. Rồi, bây giờ tới lượt bạn. Hãy nhớ rằng chúng ta đang ở đẳng cấp 4 và 5, tức là đang ở chỗ AI tạo sinh và AI lý luận. Còn giai đoạn 6 sớm nhất trong dự báo là 2045, còn giai đoạn 7 thì rất là xa. Nhưng ý kiến của bạn thì sao? Bạn đã làm gì để chuẩn bị cho tương lai đó? Hãy cho Cú biết bằng cách là comment về video này nhé. Xin chào, chúc bạn sức khỏe và hẹn gặp lại.